sâu có đức tơ hồng.
Nhanh nhẹn sắp sân sắp sân, không khí tăng hồng lên đần, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tôi nó tân bới bên. Nhậu sáng đêm rủ năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cút đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh, anh hứa yêu em mãi chung tình. Mãi chung tình cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Just wanna make your day when you feel the
just wanna make us one. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody until you. Baby, it just took one hit of you, now I'm addicted. You never know what's missing till you get it, then you need it. I don't wanna run away, just wanna make your day. When you feel the world is on your shoulders, I don't wanna make it worse, just wanna make us work. Baby, tell me I will do whatever. It feels like nobody ever knew me until you knew me. Feels like nobody ever loved me until you loved me. Feels like nobody ever touched me until you touched me. Baby, nobody, nobody until you. Chút hương đôi môi thật nhiều.
tấm lòng của bên nhà gái xin
tâm với anh em với nhau. Dạ, anh Quân cũng lấy rượu anh mời. Dạ, nhận lấy rượu. Rồi, dạ, nhận trầu. Trầu, anh đưa cái hộp trầu. Dạ, mời cô đại diện tới nhận trầu. Bây giờ thừa nó đang gần tới rồi. Tân là sau đó mình tới nhân vật chính. Tân là đang trên đường gần tới rồi nha. Tân rồi dạ sau đó là anh hai với anh cả thì được thừa hành lệnh của bố mẹ để là đứng ra để mà lo cho em như là đại diện của mẹ không mấy đâu mà nhà cả dâu đi theo cái áp lực bên họ đại gia cho nó đông vui. Rồi và đây là bà xã là như là chị dâu của tôi. Dạ. Thì mình muốn sẽ là chị em bạn đông cho người cái gian để làm mình. Dạ. Thì hy vọng là mấy chị em cái lớn nhau. Dạ. Dạ. Cảm ơn tôi ạ. I'm
duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta tết quyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi lòng đồng nghĩa phù thế. Dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em
anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cạo châu. Mai mai không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi. Môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nơi năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cạo châu. Mai mai
anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh. Anh đứng bên cạnh em nhạc sập sinh đám cưới đôi mình lên đêm thiện gái tình là dịp cây mình nhìn chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà con. Trên bước đường dài như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu chúng ta
sẽ về chung một nhà. Dù gian khó dù mưa gió ta cũng đón ngày mai. Ta thường nghe sau tiếng mưa la trên xe nắng lạnh. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một đường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống chung nhau một anh đời. Anh đã từng yêu em, anh chẳng mình kỳ phục em để về nhà. Trong tâm vẫn bị hoa thọt, chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Chỉ riêng cho này chung kia tối về em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em yêu thằng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên cơm. Anh sẽ giúp em và con bạn ấy, xin tiếp tắt hai mẹ con nhiều. Anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đêm về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Dần hờn trách móc, lo sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đêm rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau.
chẳng phải nắng hay là tinh tú trên trời. Sao bên em chẳng còn bóng tối. Em là khúc hát hay quỳnh thơm ngát đến đời. Khi bên em anh chẳng chơi vơi. Bầu trời kia rộng lớn như hôm nay em ôm vào lòng. Liệu anh có cảm thấy tay giống như em không? Đại dương kia chẳng xấu như em yêu anh đâu. Bên nhau qua mưa ngâu. Ngày bên anh sao trôi thật mau. Mẹ anh nói cưới em đi, em đi. Ba nói cưới đi. Yêu lâu thương nhau thế còn gì. Mẹ em nói cưới anh đi. Xinh như lọ đêm, nên bao nhiêu là sói muốn bắt và ăn thịt em. Em chưa ai.
Và như thế, xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về phía sân khấu. Hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chờ đón sự xuất hiện của chú rể Tuấn Trương. Và tiếp theo đó, xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về phía cổng hoa. Hãy dành những tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để cùng chờ đón cô dâu Bích Giang. Và xin quý vị hãy nhận tiếng chào vỗ tay thật lớn, thật dài để cùng chào đón đôi vợ chúng ta ngày hôm nay được không ạ? Xin cảm ơn quý đoàn đã đưa đôi ngư lên lễ đài hôm ngày hôm nay. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, đôi ngư Tuấn Trần và Bích Giang được con lớn và trưởng thành đến ngày hôm nay, không thể nào quên được công ơn sinh thành dưỡng dục của các bậc thân sinh và đại diện của hai bên gia đình. Và giờ đây cho phép tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu về phía ở nhà trai công Trần Trọng Phú và bà Trần Thị Lệ Sạch Lệ Thanh, là song thân của chú rể Tuấn Trần, cùng với vị đại diện là anh Trần Trọng Trường, là anh của chú rể Tuấn Trần, sẽ cùng tiến lên phía sân khấu. Về phía ở nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Xuân Quang và bà Trần Thị Thu Hà, là cậu và mẹ của cô dâu Bích Giang. Xin mời đại diện hai bên gia đình cùng tiến về hôm nay. Và xin quý vị hãy nhận một tràng pháo tay thật lớn dành tặng cho hai bên gia đình. Vâng, và quý vị đã được nhận thấy những nụ cười rạng rỡ trên môi của những người làm cha, làm mẹ, làm cậu, đã chứng kiến những người con, người cháu của mình khôn lớn trưởng thành đến ngày hôm nay. Và giờ đây, để thay mặt cho hai bên gia đình gửi lời kính cảm ơn tới tất cả quý vị đã bớt chút thời gian quý báu của mình để đến chung vui cùng với đôi ngư chúng ta ngày hôm nay. Và giờ đây, cho phép tôi xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Xuân Quang, là cậu của cô dâu Bích Giang, sẽ có đôi lời gửi đến quý hôn trường ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời ông. Thưa quan viên hai họ, thưa quý vị quan khách, hôm nay ngày 25 tháng 2 năm 2023, nhằm ngày mùng 6 tháng 2 năm Quý Mão, được sự đồng ý của hai bên gia đình, nay làm lễ vu quy cho Bích Giang và Tôn Trần. Tôi xin thay mặt hai gia đình xin chân thành cảm ơn quý vị đã nhín chút ít thì giờ quý báu đã dẫn dự buổi tiệc cưới hôm nay. Thay mặt hai gia đình xin chân thành cảm ơn nhà hàng Châu Ba đã giúp chúng tôi buổi tiệc này. Thay mặt hai gia đình xin kính chúc quý khách vui vẻ, khỏe mạnh và thành công trong cuộc sống. Xin chân thành cảm ơn. Thưa mọi người, thật sự là bố mẹ của chú rể quá xúc động, nhưng mà ông bố đây xúc động quá thì nên để dành cho mình nói chuyện với mọi người. Thì không có gì hơn là thứ nhất là cảm ơn cái sự hiện diện của mọi người, có cái ngày vui của hai em ở đây. Và cái thứ gì nữa là xin đại diện gia đình anh chị em ở đây cũng như ở bên Hoa Kỳ là chúc cho em hai em thật là trăm năm hạnh phúc. Georgia, write me up and all you owe.
và cho phép tôi xin được bắt nhịp. Nào, tâm thầy quý vị, một, hai, ba. Xin mời quý vị rất nhiều. Đành rành nước kia đã
đây là đàn ông, hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời gièm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khẩu, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ, cho em làm bà hoàng xe nào em thích đổ đâu nhiều. Tôi
trai cho anh cưới em về là hết năm nay anh hốt em liền. Nhà đàn châu đã nuôi mấy năm mà bán đi luôn để gước em về sắm cho em vàng cây nhân cư. Nếu lỡ thích nhau rồi một câu tới luôn thôi nè, hai ta sẽ càng nhiều đám say. Nhà hai bên má hai vui mừng vì ba nước mắt rừng rừng. Ôi con dâu nhà ai xinh quá. Rồi sao anh thương em quá xá luôn hồi ngày ngồi thương em quá xá quên luôn ngày đêm. Cô dâu xinh nhất đó chính là em. Vì anh đây thương em quá xá nên mai về sao anh ngò bốn bánh cho em trồng rau mua thêm máy bay cho em nhảy dù. Rồi sao anh thương em quá xá luôn hồi ngày ngồi thương em quá xá thương luôn đôi môi thương như cá rô bay lên đỡ bồi. Tình anh là sông sâu người ơi to lớn thương như trời. Mình yêu em gió sông cũng chẳng hề vời. Hôm nay xe hoa đưa em về theo anh đi mai đây đô la sẽ mua xe hơi cho em thề. Xây nhà xanh nhất sớm căn villa đê mê. Không quan tâm khen chê em thích là nhất ư cái làm luôn. Đêm nay tân hôn em mê chơi đi lo gì em mê. Qua mai hai ta chung đôi bên nhau anh nên làm ra em mê. Chơi luôn lo gì mưa rơi anh đây xây nồi yêu chơi nên từ đây em ấm đưa em về dân tương lai vàng tươi. Là anh ghé qua hỏi thăm mà bác trai cho anh cưới em về là hết năm nay anh hốt em liền. Nhà đàn châu đã nuôi mấy năm mà bán đi luôn để gước em về sắm cho em vàng cây nhân cư. Nếu đã thích nhau rồi một câu tới đêm thôi nè, hai ta sẽ càng nhiều đám say. Nhà hai bên má hai vui mừng vì ba nước mắt rừng rừng. Ôi con dâu nhà ai xinh quá. Rồi sao anh thương em quá xá luôn hồi ngày ngồi thương em quá xá quên luôn ngày đêm. Cô dâu xinh nhất đó chính là em. Vì anh đây thương em quá xá nên mới về sao anh ngò bốn bánh cho em trồng rau mua thêm máy bay cho em nhảy dù. Rồi sao anh thương em quá xá luôn hồi ngày ngồi thương em quá xá thương luôn đôi môi thương như cá rô bay lên đỡ bồi. Tình anh là sông sâu người.